Việt An xin mến chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh. Hôm nay là một công thức được khá nhiều các bạn yêu cầu. Mình sẽ chia sẻ cùng mọi người cách làm bánh bông lan hấp ha. Sẽ có 2 công thức các bạn có thể thực hiện phương pháp hấp này. Mình sẽ lần lượt giới thiệu cùng mọi người trong video ha. Đầu tiên đó là công thức đánh trứng nguyên lòng. Đây là công thức làm bánh bông lan truyền thống ha các bạn. Mình sẽ đi làm ấm 3 quả trứng. Các bạn chỉ cần ngâm sao cho trứng của mình nó ấm hơn nhiệt độ cơ thể một chút là được ha, khoảng chừng 40 độ C. Rồi sau đó mình sẽ đập trứng ra và mình sẽ đi đánh trứng ha các bạn. Mình sẽ cho vào đây một chút xíu giấm. Thì để đánh lòng trắng và lòng đỏ chung với nhau, ngoài việc làm ấm trứng lên thì mình sẽ đánh ở tốc độ cao ngay từ đầu nha các bạn. Sau khi trứng của mình nó đã có nhiều bọt như thế này thì các bạn lần lượt cho 60g đường vào. Mình chia làm 2 hoặc 3 đợt, mình cho từ từ vào ha các bạn. Mình sẽ đánh ở tốc độ cao này trong khoảng 4 phút cho đến khi trứng của mình nó bong lên cao. Rồi các bạn sẽ hạ về tốc độ trung bình và mình đánh thêm 5 phút nữa ha các bạn. Phương pháp đánh trứng nguyên lòng này nó hơi khó bởi vì mình khó xác định các giai đoạn của trứng, chủ yếu là mình canh thời gian thôi. Và cái thứ hai nữa là nếu các bạn tăng lên số lượng trứng lên 5 quả chẳng hạn thì thời gian đánh trứng sẽ phải thay đổi rất nhiều. Các bạn phải đánh ở tốc độ cao trong vòng 5 phút và sau đó mình hạ về tốc độ trung bình và đánh từ 8 tới 10 phút nữa. Trứng của mình đánh tới đó là trứng phải đủ cứng để nó có thể nổi lên được như thế này ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục rây vào đây 65g bột mì số 8 và một chút xíu muối luôn ha. Các bạn chia làm 2 hoặc là 3 đợt rây để cho bột của mình không bị vón cục ha. Các bạn có thể sử dụng phương pháp phâu để mình trộn bột được nhẹ nhàng hơn. Tuy nhiên nó sẽ mất nhiều thời gian ha các bạn. Lý tưởng nhất khi các bạn trộn bột này đó là các bạn có một người sẽ giúp mình rây bột. Rồi sau đó các bạn sẽ trộn bột từ từ. Mình rây tới đâu thì mình trộn tới đó. Bột của mình nó sẽ không bị vón cục và phần bọt khí cũng sẽ đỡ bị vỡ ha các bạn. Tuy nhiên mình thì không bao giờ có đủ kiên nhẫn để có thể phâu bằng tay hết các bạn. Cho nên mình sẽ sử dụng máy đánh trứng luôn ha. Khi phần trứng và bột đều nhau thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng ăn cơm dầu ăn, khoảng chừng 20g ha các bạn. Rồi mình cũng sẽ trộn đều lên. Rồi bây giờ mình đổ bột ra khuôn và mình đi hấp bánh ha. Thì với phần khuôn này các bạn có thể lót thêm một lớp giấy nến nữa cho thành khuôn của mình nó dày hơn thì phần nhiệt vào bánh đầm hơn ha. Mình sẽ hấp bánh ở mực nước thấp và mình cũng sẽ hấp ở lửa nhỏ luôn. Bếp nhà mình có 8 nấc thì mình sẽ hấp ở nấc số 2 ha các bạn. Sau 20 phút hấp thì phần bánh của mình đã chín. Bánh của mình có màu trắng đó là do mình sử dụng trứng gà bình thường ha các bạn. Nếu các bạn sử dụng trứng có lông màu cam thì bánh của mình nó sẽ hơi vàng một chút. Mình để nguội và lấy bánh ra khỏi khuôn ha. Phần bánh sau khi hấp xong thì nó phồng lên rất là đẹp mắt ha các bạn. Dù ban đầu giai đoạn đánh trứng khá khó khăn và giai đoạn trộn bột cũng khó khăn nữa. Tuy nhiên phần bột sau khi trộn xong thì nó rất là ổn định và các bạn có thể hấp bánh khá là dễ dàng. Và bây giờ mình sẽ sang công thức thứ hai. Đây là công thức làm bánh bông lan cơ bản mà mình đã giới thiệu cùng mọi người ở một video riêng. Thì nhân đây mình cũng xin cảm ơn bạn Min Jong Lee. Bạn đã comment cho mình biết là mình có thể hấp được với công thức bánh bông lan cơ bản này. Thì mình xin cảm ơn bạn rất nhiều nha. Rồi đầu tiên mình cũng sẽ đi tách phần lòng trắng và lòng đỏ của trứng. Mình sẽ tách cẩn thận không cho phần lòng đỏ của mình dính vào lòng trắng ha các bạn. Mình sẽ cho vào đây một chút xíu giấm luôn. Và mình sẽ đi đánh trứng lên ha. Nếu các bạn chưa xem các video trước của mình thì mình xin tóm tắt lại một chút về các lưu ý khi các bạn đánh trứng. Thứ nhất là mình sẽ không đánh ở tốc độ quá cao, đặc biệt là ở 2 phút ban đầu ha các bạn. Khi mà bọt khí của mình nó bong lên như thế này thì mình cũng sẽ cho 60g đường vào. Các bạn có thể chia làm 2 hoặc là 3 lần, mình cho vào từ từ ha. Và đây là lưu ý thứ hai, đó là lượng đường nó có tác dụng rất là quan trọng trong việc bảo vệ lòng trắng trứng. Các bạn có thể hạ đường xuống khoảng 50g cho 3 trứng, nhưng các bạn không nên hạ xuống quá nhiều ha. Mình cũng sẽ tiếp tục đánh ở tốc độ trung bình cho đến khi đường tan hết ha các bạn.
Khi mà phần trứng của mình nó có nhiều bọt nhỏ như thế này thì các bạn có thể nhích lên và mình đánh ở tốc độ cao hơn trong khoảng chừng 1 đến 2 phút. Khi mà lòng trắng trứng của mình nó cứng lên và nó có thể tạo thành những cuộn sóng như thế này thì các bạn quay về nấc trung bình và mình sẽ đánh cho đến khi mà trứng của mình nghiêng tô không đổ là được ha các bạn. Và lưu ý thứ ba đó là các bạn không nên đánh trứng quá lâu ha. Mình chỉ đánh trứng vừa tới. Hôm nay mình sẽ sử dụng chóp mềm ha các bạn. Chóp của mình lúc này là còn mềm lắm luôn đó các bạn. Mình nghiêng tô nó vẫn còn hơi đổ một chút nè. Rồi sau đó các bạn cho phần lòng đỏ trứng vào. Và mình cũng sẽ đánh ở tốc độ trung bình trong khoảng 2 phút nữa. Thì ở giai đoạn này số lượng bọt khí của mình không phải là lớn nhất. Tuy nhiên nó rất là ổn định, nó sẽ giúp mình dễ dàng hơn trong việc hấp bánh sau này. Rồi sau đó các bạn sẽ cho vào đây 65g bột luôn. Rồi mình sẽ dùng que đánh để mình trộn bột lên như thường lệ ha. Và cuối cùng mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh sữa tươi và 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi sau đó mình cũng sẽ trút ra khuôn. Và tương tự các bạn vẫn có thể dùng giấy nến để lót. Phần bọt khí của mình trồi lên khá nhiều ha các bạn. Đó là do mình sử dụng chóp mềm cho hôm nay ha. Rồi bây giờ mình cũng cho lên lò và mình hấp ha. Mặt bánh của mình bị rớt vài giọt nước ở trên nắp vào nè các bạn. Các bạn lau nắp cho khô rồi sau đó mình đậy lại ha. Mình sẽ hấp bánh ở lửa nhỏ nhất của bếp ha. Khi mà các bạn hấp với lửa quá nóng thì phần trứng của mình nó sẽ phồng lên rất là cao. Và khi nó nguội thì nó sẽ bị xẹp xuống. Bánh của mình nó sẽ bị thõng ha các bạn. Mình sẽ hấp bánh trong vòng 25 phút thì bánh của mình cũng đã chín. Bây giờ mình cũng sẽ để đây thêm 5 phút nữa. Rồi sau đó các bạn lấy ra ha. Như mình có lưu ý cùng mọi người ban nãy, đó là mình không nên đánh trứng quá lâu. Mình sử dụng chóp bình thường nè các bạn. Khi mà mình trộn với lòng đỏ thì nó rất là mịn ha. Và bây giờ mình cũng sẽ đi hấp y chang ban nãy với nhiệt độ nhỏ nhất của lò ha các bạn. Sau 25 phút thì bánh của mình cũng hấp xong. Các bạn thấy là nó nở lên rất là cao ha. Rồi mình để đây thêm 5 phút nữa. Bánh của mình sau khi nguội, các bạn thấy nó bị xẹp xuống rồi nè. Ở bên trong các bọt khí của nó nhỏ hơn, nó không đủ cứng để có thể trụ vững ha các bạn. Các bạn đã rút ra được kết luận chưa? Đó là khi các bạn đánh lòng trắng trứng càng nhỏ, tức là số lượng bọt khí được tạo ra càng nhiều thì nó sẽ càng yếu đi theo thời gian ha. Đây là chiếc bánh ban nãy của mình nè các bạn. Mặt bánh bị rọ nước cho nên nó hơi xấu ha. Còn đây là chiếc bánh đầu tiên. Thì hai bánh sau khi nguội nó vẫn giữ được hình dáng ban đầu. Mặt bánh phồng lên, căng tròn và nhìn rất là bắt mắt ha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra cho các bạn xem ha. Các bọt khí bên trong có kết cấu rất là đều. Bánh của mình rất là mềm xốp và đàn hồi tốt. Tuy nhiên khi ăn thì nó sẽ có cảm giác là hơi chắc và nó hơi khô ha các bạn. Còn đây là chiếc bánh thứ hai. Bánh của mình nó rất là xốp và khi dùng nó sẽ mềm và ẩm hơn chiếc bánh ban đầu ha các bạn. Cả hai bánh nhìn đều rất là bắt mắt và đẹp ha. Và khi các bạn có một chút kinh nghiệm về đánh trứng và kinh nghiệm hấp bánh thì các bạn có thể thử luôn công thức làm bột chính. Mình đã có giới thiệu cùng mọi người trong video 3 cách làm bánh bông lan thông dụng ha. Và cũng tương tự như ban nãy, mình cũng chỉ sử dụng chóp mềm mà thôi. Và để cho bánh ngon hơn, các bạn có thể cho vào đây các loại trái cây sấy khô như là nho khô hoặc là dâu khô. Bánh của mình sau khi hấp xong thì nó mịn, mượt và ẩm hơn hai cách làm bánh kia. Tuy nhiên nó sẽ hơi khó, nó đòi hỏi các bạn kinh nghiệm trong việc đánh trứng và canh lửa ha. Ngoài ra để cho bánh mềm hơn, mình còn giảm lượng bột trong bánh xuống từ 65g xuống còn 50g ha các bạn. Bánh của mình sau khi hấp xong thì nó sẽ không còn căng phồng như là hai chiếc bánh ban đầu nữa. Tuy nhiên bánh lúc này nó sẽ cực kỳ mềm luôn.
thì đây cũng là một sự lựa chọn tốt và các bạn có thể thử ha. Mình vừa chia sẻ cùng mọi người các kinh nghiệm làm bánh bông lan hấp. Việt An hy vọng là mọi người sẽ sớm có cho mình một chiếc bánh bông lan ưng ý. Việt An xin mến chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo nha.